Xin chào quý vị các bạn, trên tay mình là Xiaomi Redmi 6 Pro đã có mặt tại di động cao cấp.vn, một trong những mẫu điện thoại đang làm mưa làm gió trên thị trường của Xiaomi. Khi bạn gặp lỗi sự cố liên quan đến phần cứng, phần mềm trên điện thoại Xiaomi Redmi 6 Pro, cần một địa chỉ thay mới, sửa chữa nhanh chính xác các lỗi sự cố liên quan đến phần cứng, phần mềm trên điện thoại Xiaomi Redmi 6 Pro, quý vị các bạn vui lòng mang máy qua các địa chỉ của di động cao cấp.vn, chúng tôi tiến hành thay mới cho quý vị các bạn nhanh chóng, an toàn và tiện lợi. Các lỗi sự cố cơ bản trên điện thoại Xiaomi Redmi 6 Pro như treo logo, hỏng màn hình, hỏng pin, loa mic, rung chuông, vỏ máy, pin, màn hình, loa mic, rung chuông trên Xiaomi Redmi 6 Pro đều đã có sẵn phương án sửa chữa nhanh chính xác tại di động cao cấp.vn. Thông tin cụ thể hơn, chi tiết hơn về dịch vụ sửa chữa, thay mới các linh kiện trên điện thoại Xiaomi Redmi 6 Pro, quý vị các bạn vui lòng liên hệ 024 66 750 99. Kỹ thuật viên tại di động cao cấp.vn sẽ tư vấn hướng dẫn cụ thể quý vị các bạn nhanh chóng, an toàn và tiện lợi. Xin ơn quý vị các bạn đã xem video tại di động cao cấp.vn.